Nếu hỏi bất kỳ ai trên thế giới rằng họ nghĩ gì về gián, phần lớn câu trả lời sẽ giống nhau, ghê sợ. Con vật nhỏ bé này thường sống ở những nơi ẩm thấp, bẩn thỉu như cống rãnh, bếp ăn hay thùng rác. Chỉ cần nhìn thấy một con gián chạy ngang qua nền nhà lúc nửa đêm cũng khiến nhiều người giật mình, thậm chí là hét lên. Trong nhiều nền văn hóa, gián gần như là biểu tượng của sự bẩn thỉu và khó chịu. Thế nhưng ở Trung Quốc, chính loài côn trùng khiến nhiều người muốn tiêu diệt ngay lập tức ấy lại đang được nuôi với quy mô khổng lồ. Không phải là vài con để nghiên cứu ở trong phòng thí nghiệm, mà là hàng triệu, thậm chí hàng tỷ con trong các trang trại chuyên nghiệp. Những cơ sở này trông giống như những nhà máy chăn nuôi hiện đại, nơi con người chủ động tạo ra môi trường lý tưởng để gián sinh sản nhanh nhất có thể. Nghe có vẻ giống một bộ phim khoa học viễn tưởng hoặc phim kinh dị, nhưng đây là một ngành kinh doanh có thật. Ở Trung Quốc hiện nay có hàng trăm trang trại nuôi gián, từ quy mô nhỏ của nông dân cho đến những cơ sở công nghiệp khổng lồ thuộc sở hữu của các công ty dược phẩm. Những con gián được nuôi không phải để dọa người khác mà để phục vụ nhiều mục đích kinh tế khác nhau, như là sản xuất thuốc, mỹ phẩm, thức ăn chăn nuôi và thậm chí là xử lý rác thải thực phẩm. Điều thú vị là khi nhìn từ góc độ kinh tế, việc nuôi gián lại có nhiều lý do hợp lý. Thứ nhất, trong mắt nhiều doanh nhân Trung Quốc, gián không phải là sinh vật đáng ghét mà giống như một nguồn tài nguyên sinh học cực kỳ có giá trị. Một trong những trang trại nuôi gián nổi tiếng nhất thế giới nằm ở thành phố Tây Xương thuộc tỉnh Tứ Xuyên. Cơ sở này thì thuộc sở hữu của một tập đoàn hoạt động trong lĩnh vực y học cổ truyền Trung Quốc. Trang trại được xây dựng như một nhà máy công nghệ cao, hệ thống nhiệt độ, độ ẩm và ánh sáng được điều khiển tự động để tạo ra môi trường lý tưởng cho gián sinh sản. Bên trong các tòa nhà kín, những khay nuôi gián được xếp chồng lên nhau từ sàn đến trần nhà. Trong không gian tối và ẩm đó, hàng tỷ con gián sinh sống và sinh sản liên tục. Theo báo cáo, cơ sở này có thể sản xuất khoảng 6 tỷ con gián mỗi năm. Thêm 2 tỷ nữa là sẽ bằng dân số của cả hành tinh. Điều đó cho thấy quy mô của ngành nuôi gián ở Trung Quốc lớn đến mức nào. Sau khi trưởng thành, gián sẽ được thu hoạch, sấy khô và chuyển đến các nhà máy để chế biến thành nhiều sản phẩm khác nhau. Nếu so sánh với các ngành chăn nuôi truyền thống như là nuôi lợn, nuôi gà hay là nuôi bò, việc nuôi gián có một lợi thế rất rõ, đó là chi phí cực kỳ thấp. Trong chăn nuôi gia súc và gia cầm, người nông dân phải đầu tư rất nhiều, chuồng trại phải được xây dựng chắc chắn, thức ăn phải mua thường xuyên, nước sạch, hệ thống vệ sinh, phòng bệnh, thuốc thú y, tất cả đều tiêu tốn tiền bạc. Chưa kể khi dịch bệnh xảy ra, cả đàn vật nuôi có thể chết hàng loạt và người chăn nuôi có thể mất trắng. Gián thì hoàn toàn khác. Đây là loài côn trùng có khả năng sống sót cực kỳ mạnh mẽ. Chúng có thể tồn tại trong môi trường nóng, ẩm, tối và không đòi hỏi điều kiện sống quá khắt khe. Người nuôi chỉ cần một không gian kín như nhà kho, giữ nhiệt độ và độ ẩm ổn định là gián có thể sinh sản rất nhanh. Thức ăn của gián cũng rất đơn giản. Chúng ăn được gần như mọi loại rác hữu cơ như rau củ hỏng, thức ăn thừa, bã thực phẩm từ nhà máy chế biến hay thậm chí là bìa giấy. Điều đó có nghĩa là chi phí thức ăn gần như là bằng không. Ở nhiều trang trại tại Trung Quốc, người nuôi gián còn ký hợp đồng với các nhà hàng hoặc nhà máy thực phẩm để thu gom thức ăn thừa. Thứ vốn được xem là rác thải lại trở thành nguồn thức ăn dồi dào cho đàn gián. Một số nông dân Trung Quốc từng chia sẻ rằng nếu nuôi lợn họ phải đầu tư rất nhiều tiền nhưng lợi nhuận lại khá bấp bênh. Trong khi đó nuôi gián chỉ cần vốn nhỏ nhưng có thể mang lại lợi nhuận lớn. Có người nói rằng bỏ ra khoảng 20 tệ có thể thu hồi tới 150 tệ, một tỷ suất lợi nhuận khiến nhiều người bất ngờ. Chính sự chênh lệch này đã khiến ngày càng nhiều người tham gia vào ngành nuôi gián. Một lý do nữa khiến gián trở thành vật nuôi hấp dẫn nằm ở tốc độ sinh sản của chúng. Trong thế giới côn trùng, gián được xem là một trong những loài sinh sản nhanh nhất. Một con gián cái có thể đẻ trứng nhiều lần trong năm. Mỗi lần đẻ lại sinh ra hàng chục con non. Điều đáng chú ý là những con gián non chỉ cần vài tháng là đã trưởng thành và có thể tiếp tục sinh sản. Quá trình này lặp đi lặp lại liên tục khiến số lượng gián tăng lên theo cấp số nhân. Các nhà khoa học từng tính toán rằng trong điều kiện thuận lợi, một con gián và thế hệ con cháu của nó có thể sinh ra tới khoảng 300.000 con chỉ trong vòng 1 năm. Con số này khiến nhiều người phải giật mình, nhưng nó cũng là lý do khiến việc nuôi gián trở thành một ngành kinh doanh hấp dẫn. Đối với người nuôi, điều đó có nghĩa là chỉ cần bắt đầu với số lượng gián nhỏ, sau vài năm họ có thể sở hữu một đàn gián khổng lồ. Trong thế giới chăn nuôi, tốc độ sinh sản nhanh đồng nghĩa với khả năng mở rộng sản xuất cũng lớn hơn. Vậy rốt cuộc thì người ta nuôi gián để làm gì? Thì một trong những ứng dụng quan trọng nhất của gián ở Trung Quốc đó là trong ngành dược phẩm. Trong y học cổ truyền Trung Hoa, gián được sử dụng làm thuốc từ hàng trăm năm trước. Loài gián được dùng phổ biến nhất là gián Mỹ. Theo các tài liệu y học cổ truyền, chiết xuất từ gián có thể giúp làm lành vết thương, giảm viêm và hỗ trợ tái tạo mô da. Ngày nay, một số công ty dược phẩm Trung Quốc sản xuất những loại thuốc từ gián dưới dạng siro hoặc viên nang. Một số sản phẩm được sử dụng để điều trị loét miệng, loét dạ dày và các vết thương ở trên da. Theo thống kê của các công ty dược, hơn 40 triệu bệnh nhân ở Trung Quốc đã từng sử dụng các sản phẩm thuốc có thành phần từ gián.
Điều này cho thấy nhu cầu đối với loại nguyên liệu đặc biệt này là rất lớn. Ngoài y học cổ truyền, gián còn thu hút sự quan tâm của các nhà khoa học hiện đại vì một lý do khá thú vị. Gián có thể sống trong môi trường rất bẩn và đầy vi khuẩn. Chúng thường xuất hiện ở cống rãnh, bãi rác hay những nơi chứa thức ăn thừa. Thế nhưng bản thân gián lại hiếm khi mắc bệnh. Các nghiên cứu cho thấy gián có khả năng sinh ra những hợp chất kháng khuẩn mạnh để bảo vệ cơ thể khỏi vi khuẩn. Những hợp chất này có thể tiêu diệt nhiều loại vi khuẩn nguy hiểm. Và một số nhà khoa học tin rằng từ những hợp chất này, con người có thể phát triển các loại thuốc kháng sinh mới trong tương lai, đặc biệt là để chống lại những loại vi khuẩn đã kháng lại nhiều loại thuốc hiện nay. Chính vì vậy mà gián không chỉ là một nguyên liệu y học cổ truyền mà còn có thể trở thành nguồn cảm hứng cho các nghiên cứu y học hiện đại. Ngoài ngành dược phẩm, gián còn được sử dụng trong ngành chăn nuôi. Gián là côn trùng có hàm lượng protein khá cao. Khi được sấy khô và nghiền thành bột, chúng có thể trở thành một nguồn thức ăn giàu dinh dưỡng cho động vật. Một số trang trại ở Trung Quốc bán gián sấy khô cho các trại nuôi cá, nuôi gà và nuôi lợn. So với một số loại thức ăn chăn nuôi khác, gián có chi phí sản xuất thấp hơn và lại tận dụng được rác thải thực phẩm. Trong bối cảnh dân số thế giới ngày càng tăng và nhu cầu protein ngày càng lớn, nhiều chuyên gia cho rằng côn trùng có thể trở thành một nguồn thực phẩm quan trọng ở trong tương lai. Một lợi ích khác của việc nuôi gián đó là khả năng xử lý rác thải thực phẩm. Các thành phố lớn của Trung Quốc mỗi ngày tạo ra hàng triệu tấn rác thải hữu cơ. Việc xử lý lượng rác này là một thách thức lớn đối với môi trường. Gián có thể ăn gần như mọi loại thức ăn thừa. Chính vì vậy, một số trang trại gián được xây dựng với mục đích xử lý rác thực phẩm. Ví dụ, một trang trại ở tỉnh Sơn Đông có thể cho gián ăn 50.000 kg thức ăn mỗi ngày. Gián biến rác thải thành sinh khối giàu protein, còn phần chất thải còn lại được dùng làm phân bón cho nông nghiệp. Đây được xem là một mô hình kinh tế tuần hoàn khá thú vị, vừa giảm rác thải, vừa tạo ra nguồn tài nguyên mới. Dù vậy, ngành nuôi gián không phải lúc nào cũng an toàn tuyệt đối. Năm 2013, một sự cố lớn đã xảy ra tại tỉnh Giang Tô. Một nhà kính nuôi gián bị hư hại khiến hơn 1 triệu con gián thoát ra ngoài. Chúng tràn ra cánh đồng và bò vào khu dân cư gần đó. Người dân địa phương hoảng hốt khi nhìn thấy gián xuất hiện khắp nơi. Chính quyền phải tiến hành phun thuốc khử trùng trên diện rộng để kiểm soát tình hình. Sau sự cố này, nhiều trang trại gián đã tăng cường các biện pháp an toàn. Một số cơ sở thậm chí còn xây hào nước bao quanh trang trại và nuôi cá ăn gián để đề phòng trường hợp gián thoát ra ngoài. Ngày nay, ngành nuôi gián ở Trung Quốc vẫn đang tiếp tục phát triển. Sự kết hợp giữa y học cổ truyền, nghiên cứu sinh học, chăn nuôi và xử lý rác thải đã tạo ra một ngành kinh doanh rất đặc biệt. Với chi phí thấp, tốc độ sinh sản nhanh và nhiều ứng dụng khác nhau, gián đang dần trở thành một nguồn tài nguyên sinh học quan trọng. Có thể với nhiều người, ý tưởng nuôi gián nghe rất đáng sợ, nhưng trong mắt nhiều doanh nhân Trung Quốc, con vật nhỏ bé này lại giống như một mỏ vàng biết bò. Một loài côn trùng từng bị coi là biểu tượng của sự bẩn thỉu, giờ đây lại trở thành một ngành công nghiệp trị giá hàng trăm triệu đô la. Và trong tương lai, rất có thể những sản phẩm có nguồn gốc từ gián sẽ xuất hiện ngày càng nhiều trong thuốc, mỹ phẩm và thức ăn chăn nuôi trên khắp thế giới. Bạn có sẵn sàng thử hay không? Hãy like nếu cảm thấy video này thú vị. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.